Xin chào. Chào mừng anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Đẹp Đẹp Vlog của mình. Dưỡng da bằng việc sử dụng serum là một trong những cách góp phần không nhỏ trong quá trình cải tiến làn da của hầu hết chị em. Vậy liệu rằng các nàng đã hiểu rõ về serum hay chưa? Thì video này mình sẽ chia sẻ serum là gì, tại sao nên dùng serum, và cuối video thì mình sẽ chia sẻ cách sử dụng serum đúng cách, hiệu quả cao và tiết kiệm chi phí để anh chị và các bạn tham khảo thêm nhé. Trước khi đến với chủ đề chính, mình rất là hy vọng anh chị và các bạn có thể nhấn vào nút đăng ký kênh để hàng ngày chúng ta có thể gặp nhau nhiều hơn. Và anh chị cũng đừng quên nhấn vào nút quả chuông ngay bên cạnh để khi mình ra video mới thì anh chị và các bạn sẽ là người nhận được đầu tiên. Quay lại chủ đề chính của video này, để dễ hiểu thì mình sẽ chia video này thành hai phần. Phần thứ nhất thì mình sẽ chia sẻ serum là gì, tại sao nên dùng serum, và phần thứ hai thì mình sẽ chia sẻ cách dùng serum đúng cách, hiệu quả cao mà lại tiết kiệm chi phí nhất. Trước hết chúng ta cùng nhau tìm hiểu phần 1, serum là gì nhé. Serum hay còn được gọi là huyết thanh là những cái sản phẩm được chiết xuất từ các cái dưỡng chất tốt cho da với nồng độ cao và đậm đặc. Serum là một dạng tinh chất, dạng lỏng hoặc là dạng gel. Serum tồn tại với hai dạng phổ biến là gốc nước và gốc dầu. Vậy tại sao nên dùng serum? Thứ nhất, serum chứa nguồn dưỡng chất đậm đặc gấp 10 lần so với kem dưỡng. Thứ hai là serum có kết cấu khá là nhẹ, được tạo thành bởi các siêu phân tử nên có thể thấm tận vào bên trong lớp trung bì, hạ bì nhằm điều trị, sửa chữa và dưỡng da toàn diện và cải thiện các cái vấn đề về da. Do đó khi sử dụng serum thì sẽ mang hiệu quả cao hơn so với việc sử dụng kem dưỡng. Nên dùng serum ở bước nào trong quy trình chăm sóc da? Nên dùng serum ở sau bước làm sạch da, tức là tẩy trang, rửa mặt, toner, sau đó đến serum và kem dưỡng. Cách sử dụng serum như thế nào? Tùy vào loại serum, tùy vào sở thích và thói quen của mỗi người mà chúng ta có thể lựa chọn cách dùng sao cho phù hợp. Tuy nhiên có 4 cách bôi serum như sau. Cách thứ nhất là chúng ta sẽ cho serum ra lòng bàn tay, sau đó chúng ta sẽ sức đều lên mặt. Và cách thứ hai đó chính là chúng ta sẽ cho toàn bộ serum lên các điểm ở trên mặt, sau đó chúng ta sẽ tán đều ở trên da. Cách thứ ba là chúng ta sẽ nhỏ serum lên mặt đến đâu và thoa lên đó, tức là chúng ta sẽ nhỏ ở vùng trán thì chúng ta sẽ thoa ở vùng trán, tiếp đến là chúng ta sẽ nhỏ ở vùng má và tán đều ở vùng má, và tương tự đối với các điểm còn lại. Cách thứ tư đó chính là chúng ta sẽ nhỏ serum ở lòng bàn tay, sau đó thoa đều serum ở lòng bàn tay và ép lên mặt của chúng ta. Với cái cách làm như thế này thì khá là tốn nhiều serum. Và bản thân mình thì mình thường áp dụng theo cách thứ ba, đó chính là nhỏ serum theo từng vùng da, nhỏ đến đâu chúng ta sẽ thoa đều đến đó thì nó sẽ tiết kiệm serum hơn, và chúng ta sẽ căn chỉnh được cái lượng serum mà chúng ta dùng phù hợp với khuôn mặt của mình. Vậy chúng ta nên dùng serum với tần suất như thế nào? Dùng bao nhiêu giọt serum trong một lần là đủ? Tần suất sử dụng serum sẽ phụ thuộc vào mục đích sử dụng của từng cá nhân. Bạn có thể bôi serum bất cứ khi nào mà bạn muốn, nhưng để đạt được hiệu quả cao, hiệu quả tốt thì chúng ta nên sử dụng serum một ngày 2 đến 3 lần, sáng, trưa, tối, tùy thuộc vào cái quy trình chăm sóc da của mỗi người. Nhiều người nghĩ rằng càng sức serum lên da càng dày sẽ càng đạt được hiệu quả cao. Tuy nhiên lấy quá nhiều sẽ gây bí da, hình thành mụn và có thể làm lãng phí serum. Vì vậy chúng ta nên sử dụng một lượng vừa đủ, vừa với khuôn mặt của mình là được. Nên sức serum một lớp thật là mỏng. Và với cái khuôn mặt của mình thì thường mình chỉ sử dụng khoảng 3 giọt serum là ok rồi. Và ngoài ra đối với serum HA thì chúng ta có thể sức một lớp dày hơn so với các loại serum khác một xíu đều ok. Vậy khi sử dụng serum thì chúng ta cần lưu ý những gì? Thứ nhất là chúng ta nên dùng serum sau bước làm sạch da, và phần lớn thì các loại serum nên sức ở trên nền da khô, vỗ nhẹ nhàng trên da để serum thẩm thấu hoàn toàn vào da. Riêng với serum HA hay là các loại serum kết hợp với HA với các thành phần dưỡng ẩm khác như là serum HAB5 thì chúng ta nên sức ở trên nền da ẩm và khóa ẩm lại ngay sau đó. Về việc khóa ẩm thì chúng ta có thể sử dụng kem dưỡng, sữa dưỡng, gel dưỡng hoặc là dầu dưỡng ẩm để khóa ẩm lại cho da, đều được tùy vào cái tình trạng da mà chúng ta lựa chọn. Thứ ba là chúng ta nên lựa chọn serum phù hợp với tình trạng da, và vào bên ngày thì nên bảo vệ da kỹ, sức kem chống nắng cho da, che chắn và bảo vệ da tốt nhất có thể. Và cuối cùng là chúng ta nên tránh dùng serum đã hết hạn, nên lưu ý hạn sử dụng và hạn mở nắp trên bao bì sản phẩm. Khi mở nắp sản phẩm, lượng serum sẽ bay hơi
dần theo thời gian và hiệu quả thì sẽ không được cao như ban đầu nữa. Do đó chúng ta nên ưu tiên lựa chọn những cái loại serum mà có dung tích nhỏ để đảm bảo cái hiệu quả sử dụng sâu trung của chúng ta được an toàn và dài lâu hơn. Như vậy mình đã chia sẻ với anh chị và các bạn những cái vấn đề xoay quanh về serum. Serum là gì? Tại sao nên sử dụng serum và cách lựa chọn serum phù hợp. Anh chị và các bạn có thể tham khảo thêm. Hy vọng video này của mình sẽ hữu ích cho anh chị và các bạn. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu anh chị và các bạn cảm thấy video này của mình hay và hữu ích, có thể đăng ký kênh cũng như là xem thêm nhiều video khác của mình ở phía bên tay trái và bên tay phải của mình nhé. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.